Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 57, sau khi bế quan tu luyện, La Phong cuối cùng cũng đột phá và đạt tới cấp bậc hành tinh. Nhưng theo đó, sức mạnh cùng tốc độ của anh ấy cũng đạt tới tầm cao mới. Bởi điều này, trong buổi lễ bổ nhiệm chức vụ tuần sát sứ, Hồng đã lập tức phát hiện ra sự thay đổi của La Phong. Và sau khi biết tốc độ của La Phong hiện tại, Hồng đã ngay lập tức đề nghị mọi người sẽ cùng đi tới đảo Sương một chuyến. Cuối cùng, dẫn La Phong vào trong phòng của mình, Hồng sau đó đã nói cho anh ấy biết một số chuyện về hành tinh bên ngoài. Cũng vì thế, Hồng đã đưa ra những lời động viên La Phong. Hiện tại, nhất định phải nhanh chóng để thăng thực lực để bảo vệ nhân loại. Nếu như một ngày, địa cầu bị cường giả vũ trụ xâm chiếm, lúc đó sẽ rất cần một người đứng lên bảo vệ mọi người. Tới cuối cùng, sau khi truyền đạt hết mọi chuyện cho La Phong, Hồng đã quyết định dẫn anh ấy tới một nơi, đó chính là đảo Sương. Và rất nhanh, phi cơ đã cất cánh lao đi. Ở bên trong lúc này chính là ba người, Hồng, Lôi Thần và La Phong. Xuất hiện trước mắt mọi người chính là bản đồ địa hình của đảo Sương. Theo như thông tin Hồng và Lôi Thần nói cho La Phong biết, hồ nước ở đảo Sương này rất quỷ dị, nó có vô số quái thú thủy vực, số lượng rất nhiều, thực lực rất mạnh. Hơn nữa, trong đó còn có một con quái thú mang hình dạng của một con bạch tuộc, nó là quái thú hoàng giả mạnh thứ 3 trên địa cầu bây giờ, thực lực hiển nhiên là vô cùng mạnh mẽ. Cuối cùng, sau khi phi cơ gần tới nơi, Hồng nói với La Phong, lần này tới đây, ai có thể tìm được bảo vật, vậy phải xem vận khí của người đó. Thế nhưng, vừa khi nói dứt câu, đột nhiên Hồng có một cảm giác kỳ lạ, dường như ở gần nơi đây có một dấu hiệu kỳ lạ. Tuy vậy, Hồng cũng không thể phát hiện ra đó là gì. Nhanh chóng rời khỏi phi cơ, Hồng cùng với Lôi Thần nhanh chóng xuất phát. Trước khi rời đi, họ cũng không quên nhắc nhở La Phong một vài thứ cần lưu ý. Lúc này, bước ra ngoài phi cơ, xuất hiện trước mắt La Phong là vô số cường giả tới từ các nước, quân đội ở nơi đây cũng được bố trí khá dày đặc. Tuy vậy, ở một nơi không xa, một chuyện không hay đã xảy ra. Trên bờ đảo Sương, một cái xúc tu khổng lồ đã đánh tới phá tan đi pháo laser của quân đội canh gác. Không chỉ vậy, chiến cơ đang bay ở trên mặt hồ cũng bị nó tấn công rất mạnh. Không hiểu sao, nó lại xuất hiện vào lúc này. Và ngay lập tức, ở trong căn phòng tổng bộ, nơi chỉ huy của quân đội, những tin cất báo đã liên tục được truyền tới. Lúc này, báo động đã vượt xa mức thảm họa. Cũng vì tin tức này, Hồng và Lôi Thần dẫn theo La Phong và rất nhiều chiến thần cũng ngay lập tức đi tới nơi con thú hoàng vừa xuất hiện. Và rồi ngay sau đó, một cuộc chiến khốc liệt giữa Hồng, Lôi Thần và con thú hoàng nổ ra. Cũng trong lúc đó, trong khi Lôi Thần và Hồng chiến đấu với quái thú, ở phía xa, nơi căn cứ quân sự, nó đã bị quái thú tấn công, thời gian đã không còn nhiều nữa. Trong khoảnh khắc chỉ cần một chút nữa thôi là nó phát nổ. Ở phía xa, La Phong cùng rất nhiều chiến thần đã kịp thời ứng cứu, đưa bọn họ ra ngoài an toàn. Quay trở lại với cuộc chiến giữa Lôi Thần và quái thú hoàng giả, lúc này chiến đấu đã trở nên vô cùng kịch liệt. Trên tay Lôi Thần, một vòng tròn được bao trùm bởi những tia sét đang tỏa ra một màu sáng chói, liên tục đánh về phía những cái xúc tu cứng rắn. Thế nhưng, như thế vẫn là chưa đủ để cắt đứt được những cái xúc tu của nó. Tới cuối cùng, Lôi Thần đã bị nó bao vây, những cái xúc tu tạo thành một vòng tròn chỉ trong phút chốc đã bao trùm toàn bộ cơ thể. Lôi Thần bị nhốt ở bên trong, hiện tại cũng không thể biết được rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Ở bên ngoài, tất cả đều chăm chú dõi theo trận chiến của Hồng, Lôi Thần cùng quái thú. Tuy vậy, đột nhiên xuất hiện một tin tức khiến người ta giật mình. Điểm sáng đại diện cho Hồng trên màn hình hiển thị chợt biến mất, không thể thăm dò được sinh mạng. Chẳng lẽ Hồng đã bỏ mạng bởi quái thú hoàng giả hay sao? Điều này là mọi người nghi hoặc, thế nhưng cũng không biết làm gì. Lúc này, ở bên ngoài bọn họ chỉ lặng yên quan sát. Thế nhưng, đột nhiên nơi trung tâm con quái thú hoàng giả kia, xúc tu của nó đột nhiên bị phá nát. Ở phía dưới, một thân ảnh đột nhiên phóng người lên cao, đó chính là Hồng. Thật không thể tin được là Hồng còn sống. Đến đây thì hết tập 58 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.